Bài thơ Cuối tháng 3 của tác giả Nguyễn Bính. Trưa hè rời đã nắng chang chang, tu hú vừa kêu vải mới vàng. Hoa gạo tàn đi cho sắc đỏ, nhập vào sắc đỏ của hoa xoan. Mặt hồ vua đúc khối tiền sen, bướm bướm đông như đám rước đèn. Ở bãi cỏ non mà lộng gió, bắt đầu có những cánh diều lên. Khóa hội chùa Hương đã đóng rồi, hội đền Hùng nữa đám thôn tôi. Thôn tôi vào đám 2 ngày chẵn, chỉ có chèo không nhưng vẫn vui. Mọi làng đặt mã lễ kỳ yên, mũ với hình nhân, ngựa với thuyền. Cho khỏi bà nàng đi rắc đậu, quan ôn bắt lính khổ dân hiền. Đường lên chợ tỉnh xa tăm tắp, nắng mới ôi chao cát bụi mù. Các chị trong làng đi bán lụa, dắt đầu từng nắm lá hương nhu. Tất cả mùa xuân rộn rã đi, xa xôi người có nhớ thương gì. Sông xưa chảy mãi làm đôi ngả, ta biết xuân nhau có một thì.